cũng ra để cho cô dâu và chú rể chính thức bước lên sân khấu cũng đã tới rồi. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng ổn định chỗ ngồi của mình và cùng hướng đến nhìn của mình về trung tâm cổng hoa để chúng ta cùng chúc mừng cô dâu và chú rể trong buổi trưa em ngày hôm nay cả nhà nhé. Xin được hân hoan và nồng nhiệt chào đón tới toàn thể quý vị quan viên khách quý, quan viên hai họ, các quý cụ, quý ông, quý bà, quý cô dì, chú bác, các bạn trẻ nam thanh nữ tú. Chúng ta đã không quản ngại đường xá xa xôi, không quản ngại mưa nắng. Chúng ta đã có chút thời gian tiêu vàng ngọc của mình. Chúng ta cùng trở về đây tại trung tâm tổ chức sự kiện Thiêu Toán trong buổi trưa ngày hôm nay để chúng ta cùng tham dự lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của chú rể Văn Thủy sánh duyên cùng cô dâu Thị Hưng trong buổi trưa ngày hôm nay. Tôi là MC Phong An và bàn dẫn của tôi là MC Hà Thương. Những lời nói đầu tiên cho chúng tôi xin gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn và một lời chào trân trọng nhất. Dạ vâng, thưa quý vị thân mến, tình yêu là một chủ đề muôn thuở, hôn nhân là một cái kết cho một tình yêu đáng mạn và hạnh phúc. Yêu và được yêu cho mỗi con người chúng ta là điều quý giá đớn đát nhất cho một người chúng ta, và chú rể chúng ta không nằm ngoài kỳ luật ấy. Chúng ta có mặt tại đây để cùng chúc phúc sự kiện đặc biệt cho cô dâu và chú rể. Chúng ta hãy nổ ra một tràng pháo tay để cùng chúc phúc cho cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn, vạc đầu nghĩa phu thê. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, như vậy giờ vàng phút ngọc để tổ chức lễ ra mắt cho chú rể Văn Thủy và cô dâu Thị Hương trong buổi trưa ngày hôm nay cũng đã đến rồi. Xin mời toàn thể quý vị hãy hướng ánh nhìn long lanh của mình về trung tâm cổng hoa và vang lên một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào mừng cặp tân lang tân nương xinh đẹp dàng người nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đó chính là chú rể Văn Thủy và cô dâu Thị Hương. Xin được trân trọng kính mời hai em sẽ cùng tay trong tay bước lên trung tâm sân khấu chính ngày hôm nay để chúng ta cùng ra mắt và diện kiến đất để quý vị quan viên khách quý. Xin được trân trọng kính mời. Và toàn thể dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, chú rể của chúng ta đã ước rằng ước gì anh lấy được nàng để anh mua gạch bắt chàng người say, say dọc rồi lại say ngang, say hồ bán nguyệt cho nàng rửa chân. Và còn thật là đôi ta như thể đôi chim bồ câu, con quấn con quýt con công con hoài, đôi ta như thể quan bài trong lánh vở xếp chẳng sai con nào. Đúng có cái đời quý vị. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, trong ngày vui ngày hạnh phúc chẳng lại của cô dâu và chú rể của chúng ta thì không thể thiếu được những bậc làm cha làm mẹ, đúng không đời quý vị ơi. Bên phái đoàn nhà trai xin trân trọng giới thiệu bước lên sân khấu ông Tòng Ngọc Văn với bà Cà Thị Khoa, đó chính là song thân phụ máu của chú rể đẹp trai ngày hôm nay. Hãy cùng bước lên sân khấu để cùng ra mắt và diện kiến tới đời quý vị quan viên khách quý cùng con trai thân yêu của mình. Sẽ là trân trọng kính mời bà kết tình thông gia với gia đình nhà trai chúng tôi ngày hôm nay. Rất là trân trọng kính mời bên phái đoàn nhà gái, đó chính là ông Quang Văn Dũng với bà Cà Thị Niên, đó chính là song thân phụ máu của cô dâu xinh đẹp của chúng ta ngày hôm nay. Hãy cùng bước lên sân khấu để cùng ra mắt và diện kiến tất cả để quý vị quan viên khách quý cùng con gái thân yêu của mình. Sẽ được trân trọng kính mời. Chào pháo tay thật lớn để cùng chào mừng lại diện hai bên gia đình được không cả nhà mình ơi. Kính thưa quý vị quan viên khách quý, như vậy cô dâu và chú rể và đại diện hai bên gia đình cũng là chính thức bước lên sân khấu để cùng ra mắt và diện kiến tất cả quý vị quan viên khách quý rồi. Lễ tỏ lòng thành kính tới toàn thể quý vị có mặt đông đủ trở về đây để cùng chúc mừng tình yêu cho chú rể Văn Thủy và cô dâu Thị Hương trong buổi trưa ngày hôm nay. Rất là trân trọng kính mời cô dâu và chú rể và đại diện hai bên gia đình chúng ta sẽ niềm nở một nụ cười thật tươi và cúi đầu một cái cúi đầu thật sâu thay lời cảm ơn. Rất là trân trọng kính mời. Dạ vâng, thưa quý vị thân mến, có một câu nói rất nổi tiếng của một tín sư Thích Nhất Hạnh đã nói rằng trăm triệu hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhầm chỗ, và người ta thường gặp không người nào ngẫu nhiên. Cuộc sống này thì không phải là sự ngẫu nhiên mà là sự hào quyền cùng những sợi tơ duyên phận, cũng giống như câu chuyện tình yêu của đôi bạn trẻ. Ban đầu họ cũng là hai người xa lạ,
nhưng định mệnh đã cho họ gặp gỡ và quen biết nhau và tìm thấy nhau hàng triệu người bước qua. Trải qua vài năm bên nhau, cả hai nhận ra rằng người kia là người mình muốn nắm tay đi hết phần còn lại. Và ngày hôm nay, trước sự chứng kiến của tất cả quý vị, họ sẽ cùng nhau bước sang một chặng đường mới. Dẫu đó là chặng đường rất nhiều thử thách và đầy khó khăn, nhưng họ sẽ vì nhau mà cố gắng, vì nhau mà vun đắp, và vì nhau học cách yêu thương nhau để tạo nên cuộc sống hôn nhân tuyệt vời và đầy ý nghĩa. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến. Ngày xưa ông cha ta đã có câu rằng chim khôn thì lồng nóc nhà quan, trai khôn rực vợ, gái quan gả chồng. Hôm nay thì làm lễ tơ hồng, kết duyên sống vợ ấm nồng mai sau. Ngày vui tôi có đôi câu, chúc cho hai họ bền lâu muôn đời, và chúc cho quý vị khách mời vui tươi hạnh phúc mà đời đi an khang, tương lai nó ấm giàu sang, công danh sự nghiệp vững vàng đi lên. Kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, chú rể Văn Thủy của chúng ta và cô dâu Thị Hương, họ cũng đã được sinh ra và lớn lên từ những vòng tay yêu thương của những bậc làm cha làm mẹ để có ngày vui ngày phúc trọng lại như ngày hôm nay, đúng không toàn thể quý vị ơi? Chú rể và cô dâu của chúng ta ban đầu họ cũng là hai người xa lạ, nhưng sau quá trình tìm hiểu và yêu thương nhau, họ cũng đã nhận ra rằng người kia đó chính là nửa trái tim mình, muốn tìm gắn kết hợp thành một mái ấm gia đình. Họ sẽ nguyện mãi mãi bên nhau như chim điền cánh, cây điền cành, với đầu này gầy đợi đêm mong. Hôm nay thì đón kết thiệp hồng, đúng không đoàn thể quý vị ơi? Tính từ thời điểm quen biết đến thời điểm hiện tại thì tình yêu của chú rể Văn Thủy của chúng ta và cô dâu Thị Hương cũng đã đủ năm đủ tháng, đủ tiền đủ gạo đủ đạo làm chồng, đủ công làm vợ, đủ cả chữ nợ đến tư duyên để cho hai họ hai bên gia đình của chúng ta có mặt đông đủ trở về đây để cùng chúc mừng, đúng không toàn thể quý vị ơi? Và hôm nay được sự đồng tình của chính quyền quê hương nơi sở tại, được sự nhất trí của hai bên gia đình và sự được lòng của chú rể Văn Thủy và cô dâu Thị Hương, gia đình nhà trai chúng tôi lựa chọn ra ngày 21 tháng 12 năm 2024 long trọng tổ chức lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc cho cặp đôi tân lang tân nương xinh đẹp dáng người nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và trong khoảnh khắc hạnh phúc yêu thương, khoảnh khắc ngập tràn nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, Phong An và Hạ Thương không để quý vị chúng ta phải chờ đợi thêm một phút giây nào nữa. Xin được trân trọng tuyên bố lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của chú rể Văn Thủy sánh duyên cùng cô dâu Thị Hương Văn Thủy xin được chính thức bắt đầu. Một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng nào cả nhà mình ơi. Và toàn thể quý vị chúng ta cũng đã biết rằng nhà nước cấm pháo thì mất hay, đúng không toàn thể quý vị ơi? Nhưng mà toàn thể quý vị có thể vang lên một tràng pháo tay thật lớn trị giá 3 tỷ đồng để cùng chúc mừng cô dâu và chú rể và lại diện hai bên gia đình được không cả nhà mình ơi? Dạ vâng, thưa quý vị thân mến, như vậy là đôi bạn trẻ của chúng ta cứng chức nên duyên vợ chồng. Từ nay hai bạn chung nhà, chung cha, chung mẹ, chung bà, chung ông, ban ngày chung việc ngoài đồng, ban đêm chung gối, chung chăn, chung giường, chung tên một cái tiệp hồng, chung luôn cuộc sống ấm nồng mai sau. Chúc cho hai bạn sang giàu, công thành danh thoại, đẹp đồng mẹ cha. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, trong ngày vui ngày phúc trọng lại của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay thì không thể thiếu được những tình cảm yêu thương của những bậc làm cha làm mẹ, người anh, người chị, người cô, người chú, người bác của mình, đúng không được quý vị ơi? Rất là trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy cùng tiến lên một bước để cùng nhận món quà yêu thương tuyệt vời nhất được đến từ bậc làm cha làm mẹ của mình. Rất là trân trọng kính mời. Rất là trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy bước lên một bước để cùng nhận những lời chúc tốt đẹp nhất từ hai bên gia đình. Rất là trân trọng kính mời. Một món quà đầu tiên, rất là trân trọng kính mời món quà đến từ bố mẹ của chú rể ạ. Rất là trân trọng kính mời ông bà đã chuẩn bị món quà yêu thương của mình. Món quà tuyệt vời nhất ngày hôm nay sẽ dành tặng cho hai con của mình. Rất là trân trọng kính mời. Và đâu để quý vị ơi, trên sân khấu này lúc này đây, cô dâu và chú rể của chúng ta, người cặp đôi tuyệt vời nhất, xinh đẹp, dáng người nhất ngày hôm nay sẽ được những bậc làm cha làm mẹ, người anh người chị của mình dành tặng cho những bó hoa tươi thắm nhất, những kỷ vật cao cả nhất, thiêng liêng nhất trong ngày hôm nay, để cho hai con trong này
về chung nhà chung chân chung gối để cùng hai con để cùng phát triển cuộc sống sau này, đúng không thưa quý vị ơi? Và một tràng pháo tay thật lớn nữa để cùng chúc mừng cô dâu và chú rể nào qua nhà mình ơi. Xin được thay mặt cho cô dâu và chú rể xin gửi lời cảm ơn tới bố mẹ, luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công, luôn là chỗ dựa vững chắc cho hai con sau này. Rất là trân trọng cảm ơn. Với món quà tiếp theo, rất là trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình bác Cẩm Ngoan, gia đình bác Tuấn Trung, gia đình ông thân mến ạ. Rất là trân trọng kính mời các bác được xưng tên hãy cùng bó hoa tươi thắm của mình bước lên sân khấu ngày hôm nay, dành tặng cho cô dâu và chú rể và hai bên gia đình những lời chúc tốt đẹp nhất. Xin được trân trọng kính mời.